2 cân chưa đầy 4 phút. Tức là cái đi tăng cái đi là phải nhả cái đi ra. Nhả đi ra để đẩy dở chứ đây. Vâng, nhả đi ra. Cái nhả hắn ra ấy mở cái đi xong bắt đầu đẩy lên. Đẩy lên sau này hơi siết nhẹ nhẹ lại tí. Ni mà sàng cá ra nè. Sàng như hắn về sàng bột cho ăn trước, bột hắn trộn với bã rượu. Bã rượu nó dính luôn. Như cả con ăn thoải mái. Quá nhanh.